Cái gì cơ? Mẹ đòi nợ hiệu quả. Thử mới biết được. Nợ khó đòi, gọi bao nhiêu lần vẫn im lặng, đừng buông xuôi. Hãy thử ngay mẹo này, nếu người nợ là nam hãy lấy 7 tép tỏi, còn là nữ là lấy 9 tép tỏi. 7 tép tỏi, 1 bát muối. Ok. Ghi tên và số tiền họ nợ lên từng tép tỏi. Ghi tên người nợ và số tiền nợ. Ok. Khui. Ghi tên tép tỏi bầu. Khui bầu. Số tiền 60 triệu. 60 triệu. Cách làm rất đơn giản, cho tỏi vào, chảo và lấy thêm một ít muối hạt, đảo đến khi cháy xém, miệng lẩm nhẩm, tiền của tôi đi đâu, mau trở lại, người vay tôi xin sớm trả nợ. Tiền của tôi đi đâu sớm trở lại. Người vay tiền của tôi ở đâu sớm trả nợ. Ngon rồi, có tiền rồi. Gọi thử xem nào. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Thuê bao à? Tiền sư chúng tốt cần tỏi.